Thân chào các bạn đang lắng nghe đài Ly Life Podcast. Hôm nay mình được nghỉ làm các bạn. Mình được nghỉ làm từ ngày hôm qua, hôm nay, ngày mai và ngày mốt. Mình chỉ đi làm vào cuối tuần thôi. Cho nên mình đọc tin tức thì mình thấy là bão tuyết. Cho nên mình chia sẻ những cái video bão tuyết cho các bạn xem. Bởi vì ngày hôm qua đó các bạn, nhà mình bị cúp điện. Thông thường ở Norway này ít có khi nào mà bị cúp điện lắm các bạn. Nhưng mà ngày hôm qua bị cúp điện. Mà các bạn biết không, ở xứ lạnh này á, mùa đông mà bị cúp điện á là chỉ có chết thôi các bạn ơi. Mà thông thường á thì nếu có cúp điện thì cũng chỉ có 5-10 phút thôi, hoặc là có mấy giây thôi. Nhưng mà ngày hôm qua các bạn biết không, nó tới 1 tiếng rưỡi. Mà khi mà dòng điện mà nó bị cúp trong cái khí hậu rất là lạnh như vậy á, chỉ trong vòng nửa tiếng đồng hồ là nhà mình không có nước nóng để sử dụng luôn các bạn. Chỉ có nước lạnh thôi. Mà chỉ trong vòng nửa tiếng đồng hồ thôi là nhà mình bắt đầu cái hơi ấm nó đã tỏa mất rồi các bạn. Cứ như là mình đã bắt đầu mình thấy cái nền nhà, bắt đầu mình đi chân mình thấy nó lạnh rồi đó. Khi mà mình thấy cái tình trạng này nó bắt đầu đen tối nguyên cái khu vực này luôn các bạn, nhìn giống như là một khu vực ma vậy á. Là mình chạy vô phòng tắm, mình xả một bồn nước. Mình hy vọng rằng là mình giữ được cái độ nước ấm đó trong cái bồn tắm thì nó sẽ ấm cái nhà. Không ngờ các bạn, mình mở nước ra chỉ trong vòng 10 phút sau là hết nước nóng rồi. Rồi mình lật đật đi đóng hết tất cả các cửa sổ lại, tại vì mình phải giữ cái độ ấm ở trong nhà. Chứ nếu không á là mình lạnh là chắc có nước là mình chết luôn á các bạn. Nhưng mà mình nhìn qua hàng xóm á, các bạn biết sao không? Họ khóa cửa họ đi hết các bạn. Nhà nào cũng tối thui à. Họ khóa cửa họ lái xe họ đi. Một là mình nghĩ họ ra xe ngồi cho ấm, đề máy ngồi cho ấm. Hai là họ đi ra những nơi nào mà có điện á. Chứ còn ở nhà ngồi tối thui ở nhà làm gì? Đó. Nhưng mà chỉ có một mình là ở nhà. Tại vì mình nghĩ là trời lạnh như vậy, ở ngoài đường trơn trượt, tuyết nhiều như vậy, mình thấy nó cũng nguy hiểm đó các bạn. Cho nên mình ở nhà. Nhưng mà mình thấy mới có nửa tiếng đồng hồ thôi là bắt đầu mình thấy nó lạnh rồi nha các bạn. Nước mình xả để dự trữ, nhưng mà cũng còn là nước lạnh chứ không có nước nóng. Nhưng mà rất may mắn các bạn là hồi mùa hè mình có mua một cái bình sạc điện. Thì cái bình sạc điện đó thì mình đã sạc vô được 100%, nhưng mà mình không sử dụng thì mình nghĩ nó chắc cũng mất đi cũng mấy phần trăm. Thì mình lật đật mình cắm cái mobile của mình vô trong cái bình sạc điện đó với lại máy computer. Tự vì khi mà điện xuống nó cúp là cái wifi nó cũng cúp luôn các bạn. Nếu mà mình có trục trặc gì mình có gọi cũng không được, chỉ ngoài cái điện thoại của mình thôi. Thì cái điện thoại của mình thì có wifi, cho nên mình phải sạc hai cái bộ phận này nó có điện, để khi mà mình cần sử dụng wifi thì mình dùng wifi mobile. Đấy, cho nên mà may mắn là mình có cái bình đó. Rồi nhà mình có bao nhiêu đèn cày mình thắp lên hết các bạn. Với lại loại mà đèn pin mà đèn mà bóng đèn để sạc á, mình cũng thắp lên luôn cho nó sáng, để đỡ sợ. Tại vì nhìn ra ngoài cửa sổ đó các bạn, đen như mực, không có cái nhà nào mà có một tí lóe ánh sáng luôn các bạn. Mà mình thấy họ khóa cửa, người nào cũng đi ra ngoài hết á. Cho nên mình nghĩ bụng, thôi rồi, bây giờ mình làm gì đây? Mình mở cửa ban công mình thấy tuyết đầy luôn các bạn. Rồi, xong rồi, thì mình cũng nằm nhà chờ thôi. Thì 1 tiếng rưỡi sau mới có điện trở lại các bạn. Mình rất là lo sợ cái tủ đá của mình nó sẽ chảy nước và thức ăn của mình nó sẽ bị hư á các bạn. Chứ mình nghĩ bụng nếu 1 tiếng rưỡi nữa mà không có điện là mình phải lấy thức ăn ra mình đưa ra ngoài trời. Tại ngoài trời hiện giờ là lúc đó là -7 độ thì nó vẫn còn lạnh hơn trong cái tủ đá. Cho nên mình nghĩ nếu mà trường hợp đó sẽ đến nữa,
kéo dài nữa là mình phải đem thức ăn ra ngoài ban công mình để. Nhưng mà may sao 1 tiếng rưỡi sau thì là có điện lại. Thì hôm nay mình không đi làm cho nên mình vô trong mạng mình xem, thì mình thấy rất nhiều chuyến bay cancel. Mà hôm đó mình đi làm, hôm thứ Hai mình đi làm thì cũng đã có 5 chuyến bay, 2 chuyến bay ban ngày và 3 chuyến bay buổi tối cancel rồi. Nhưng mà không ngờ bây giờ mình đọc tin tức thì mình thấy ở bên Pháp nhiều sân bay đã cancel, máy bay gần 100 chuyến bay cancel. Cho nên mình nghĩ thì chắc lẽ ở Na Uy này những bạn đồng nghiệp của mình chỉ có nằm đó, ngồi đó chơi thôi, chứ còn chắc là rất là ít việc để phải làm. Cho nên mình lên cái video này, mời các bạn tiếp tục đón xem. Đây các bạn, trên khung hình các bạn thấy đó là mùa đông ở California. Thông thường á, ở California ít khi nào có tuyết lắm các bạn. Nhưng mà năm nay tuyết cũng không khác gì ở bên Na Uy này luôn đấy các bạn. Đấy, mà người dân ở bên California đó, họ ỷ y lắm các bạn. Đến mùa đông họ không có thay lớp mùa đông đâu các bạn. Nhiều khi họ chờ tuyết rơi rồi họ mới thay lớp mùa đông. Cho nên rất là nhiều tai nạn xảy ra ở Cali khi mà tuyết bắt đầu rơi. Thông thường á, thì mình hay đi chơi vào dịp lễ Noel lắm, thì mình được nghỉ. Nhưng dạo sau này mình biết rồi, mình không có đi vào những ngày mùa đông như vậy. Từ vì một là fly cancel, hai là đổi fly, ba là fly bị chậm trễ. Cho nên nếu mà có dự định đi chơi lễ mùa đông ở Na Uy này á, thì phải đi 2 tuần trước khi lễ mùa đông đến và về sau 2 tuần khi mùa đông nó đã qua. Chứ còn đi chính vào mùa đông á, thường hay bị gặp trục trặc lắm các bạn. Mà mình lớn tuổi rồi, ngồi chờ trực đợi, đau lưng mệt mỏi lắm các bạn ơi. Đấy, thì hôm nay là ngày 8 tháng 1, thì mình có đọc thông tin á, thì mình thấy là tính đến ngày 8 tháng 1 năm 2026, nó đã được ban hành rằng cảnh báo màu vàng về tuyết rơi dày đặc ở một số khu vực của Na Uy, đặc biệt là ở miền đông Na Uy. Thông tin quan trọng ngày 8 tháng 1 năm 2026 là khi nói về lượng tuyết thì dự báo có thể có tới 25 cm tuyết rơi trong đêm nay cho đến thứ Năm và suốt cả ngày. Khi mà nói về khu vực á, thì họ cảnh báo đặc biệt áp dụng cho một số khu vực ở phía đông Na Uy, bao gồm vùng Oslo, Ogde, Telemark và Vestfold. Khi nói về giao thông á, thì cái ban ngành mà có tên là Vi và ban ngành có tên là Bon Nenur, họ có cảnh báo rằng thời tiết có tuyết và có thể gây chậm trễ và ảnh hưởng đến giao thông đường sắt ở khu vực Đại Oslo. Thì khi mình nói về tình trạng hiện giờ đó, thì mặc dù thời tiết tuyết ở một số nơi có vẻ nhẹ hơn so với dự kiến ban đầu, nhưng họ cảnh báo nguy hiểm vẫn được duy trì do điều kiện lái xe khó khăn. Đấy, các bạn, cho nên các bạn thấy cái đoạn đầu của phim á, nào là máy bay cancel, rồi đường ray xe lửa cũng cancel, rồi đường xe buýt cũng cancel. Mà không phải ở Na Uy này đâu nha các bạn, ở cả Pháp, ở cả Netherlands, ở cả Anh, đó, bây giờ ở cả bên Mỹ nữa các bạn. Đấy, cho nên rất là nguy hiểm nếu mà mình đi ra đường vào cái lúc này. Mình cũng may mắn là mình được nghỉ 4 ngày giữa tuần không đi làm, cuối tuần thì mình mới làm. Thì mình nghĩ là cuối tuần là khoảng ngày 10, ngày 11 thì giông tố bão tuyết nó cũng đỡ bớt rồi. Mà từ nhà mình đi tới sở làm cũng gần lắm các bạn, chỉ khoảng 5-6 phút lái xe thôi.
cho nên không có sợ là đường trơn trượt hay là bị trục trặc, cho nên mình cũng không sao. Chứ còn nếu mà mình bỏ xe ở nhà mình đón xe buýt đi á, mình nghĩ cũng chưa chắc xe buýt là an toàn nữa. Đấy, cho nên á, mình thấy á, trường hợp này xảy ra hiện tại bây giờ không phải chỉ có ở nước Na Uy mình đang ở nha các bạn, mà nó đang xảy ra ở cả California, Netherlands, England, Paris và những nước ở khối Âu Châu này các bạn. Ok, mình đã chia sẻ những gì đã xảy ra vào đầu mùa đông năm 2026. Xin mời các bạn đón xem những video kế tiếp trong những ngày gần đây. Thân chào và hẹn tái ngộ. Bye bye!